các bạn, hôm nay có một chiếc máy bay bị cháy. Dù cho cứu hộ được nhận lệnh là phải đi dập đống lửa và cứu các hành khách trên máy bay. Trước hết là chủ cứu hộ sẽ chọn quần áo để đi cứu hộ đấy. Có rất nhiều bộ đồ này, có các bộ đồ này màu xanh, màu vàng, màu đỏ này. Chủ cứu hộ mặc các bộ đồ này để an toàn hơn đấy. Tiếp theo chú sẽ chọn các loại xe. Đây là các xe cứu hỏa có còi hú ở trên đấy. Có xe có cánh này, xe màu đỏ này. Ngoài ra thì có một số các xe chuyên dụng hơn. Đây nhá, các bạn nhìn bên cạnh này. Đây là các xe chuyên dụng hơn. Nhưng mà hôm nay chỉ là một đám cháy bình thường thôi, nên là chú sẽ đi một chiếc xe màu đỏ, một chiếc xe chuyên dụng bình thường. Trước khi đi, chú phải lắp ráp các bộ phận. Lắp ráp các bộ phận vào. Có cánh cửa này, vòi phun nước này, rồi là hệ thống bánh này. Rồi chiếc xe cứu hỏa đã hoàn thiện và chủ cứu hộ lên đường thôi. Bởi vì là trên đường đi cũng rất là xa và khó khăn, chủ cứu hộ phải lái xe cẩn thận nhé. Ngoài ra trên đường đi chú phải thu thập thêm nước để có thể là dập lửa ngay. Xe phải chứa đầy nước để có thể dập lửa luôn. Đây, lấy các cái xô nước này và phải tránh các ổ gà nhé. Lấy các cái xô nước ở trên gượng nào, lấy nước từ các ổ nước nào. Công việc phải rất khẩn trương. Lấy ốc nước nào. Khi nào mà xe đổ đầy nước thì khi đấy mới có thể đến được chỗ chữa cháy. Bởi vì là máy bay đang bị nạn ở một nơi rất là xa và nơi đấy thì không có nước, nên là xe cứu hỏa phải có đầy nước thì mới có thể đến được nơi cấp cứu. Lấy thêm 1-2 xô nữa là đủ đầy nước rồi đấy, và chúng ta có thể là cho cứu hộ sẽ lái đến nơi chữa cháy nhanh thôi. Đầy nước rồi và chủ cứu hộ đã lái được đến chỗ mấy chiếc máy bay gặp nạn rồi. Đầu tiên là phải dập tắt đám lửa trước đã. Công việc chữa cháy rất khẩn trương. Chúng ta sử dụng bình chữa cháy nào để dập tắt các đám lửa nhỏ nào. Dập tắt các đám lửa nhỏ nào, sẽ sử dụng các bình chữa cháy chuyên dụng. Đây là các bình chữa cháy mà các bạn có thể thấy ở các cái sở cảnh sát hoặc là các tòa nhà đấy. Còn đối với các bình cháy lớn thì phải sử dụng vòi chuyên dụng chứa CO2 để dập lửa. Các bạn có thể thấy là dùng vòi nhỏ cũng không dập được. Cho cứu hộ sẽ sử dụng các vòi phun CO2 lớn để có thể dập tắt đám cháy. Rồi để an toàn hơn, cho cứu hộ sẽ phun thêm một lần nữa. Tiếp theo là công tác cứu hộ. Cho cứu hộ sẽ đưa những cái hành khách ra khỏi chiếc máy bay bị cháy bằng cách sử dụng một tấm đệm. Một tấm đệm này sẽ đỡ các hành khách có thể nhảy xuống. Cái hành khách khi mà đỡ tấm đệm thì sẽ chuyển trực tiếp vào bệnh viện qua chiếc xe cứu thương nằm ngay bên cạnh. Rồi rất nhiều các hành khách đã được chuyển sang viện. Chiếc xe cứu thương và cứu hộ đó sử dụng các cái tấm đệm để đỡ hành khách đấy. Rồi sau đó hành khách được chuyển vào viện và bác sĩ sẽ tiến hành chữa trị cho những hành khách mà bị thương nặng. Đây là một ví dụ này. Hành khách này thì bị thương cả mặt và ở người thì có một vết thương bị một miếng kim loại đâm vào. Bác sĩ sẽ dùng kẹp để gắp miếng kim loại ra. Rồi
Sau đấy là ta sẽ xoa thuốc đỏ vào vết thương, đồng thời cho khách uống thuốc, bệnh nhân uống thuốc để có thể cầm máu cũng như là hạ sốt. Nào xem là nhiệt độ bao nhiêu nào. 102 độ, tương đối sốt đấy. Tiếp theo kiểm tra xương nào, xem có bị gãy xương ở đâu không nào. Vị hành khách này rất là may mắn đấy, là không bị gãy xương ở đâu cả, mà chỉ bị những cái vết thương ngoài da thôi. Đây thì bác sĩ sẽ đã thành thăm khám đó và đã cầm được máu ở trên mặt rồi. Thì bệnh nhân này, hành khách này còn bị hơi vết thương một chút ở tay, thì bây giờ là bác sĩ sẽ phải bó bột một cái tay đó để có thể là cố định phần gãy lại. Khi mà bó bột thì phải dùng cái gì đây? Phải dùng cái gì đây? Dùng miếng khăn trắng để bó bột lại, bó bột lại. Như vậy thì cho cứu hộ đã hoàn thành rất nhiệm vụ rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy nhớ đăng ký để theo dõi các clip mới nhất nhé. Cảm ơn.